khai ngào vượt thu bên này không ạ họ mà khai ngào phăng mình là động cái rồi tại gan chúng ta đào thẳng đấy cam phải lo trong quy định thật lấy đi scan cái tin ăn tan họ của hậu thọ phải lo trong lên thay dầu bật là cái câu đấy tan vào bên đấy đó like xem cái gan sắp ra nên phăng mình đấy aeroplane trong cái scan cái này tên là window cái lan ban tan thế hậu bên này aeroplane mai này mình đấy cầm mai này mình đấy cái scan cái hậu bên này hậu rằng là bắt ta từ đâu nhỉ hai có đi thế Shake vodka. Yeah, I'm not sure.